Tiêu Chiến chắc chắn sẽ không thích Dương Tử, chứ đừng nói đến chuyện cưới cô ấy. Việc suy diễn quá mức về đời tư của người nổi tiếng là một cơn sốt tập thể dưới ảnh hưởng của nền kinh tế truyền thông. Những tin đồn về Tiêu Chiến và Dương Tử chỉ đơn thuần là sự tự phản chiếu của khán giả về hình ảnh cặp đôi trên màn ảnh của họ. Điều mà các diễn viên thực sự quan tâm là để tác phẩm của họ tự nói lên tất cả, giống như cách Dương Tử giành giải thưởng với Cho Tàn Tình Yêu và Tiêu Chiến trở thành hiện tượng với Trần Tình Lệnh. Thời gian sẽ chứng minh rằng sự nghiệp là người yêu chân thành nhất của các ngôi sao hàng đầu. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Lướt qua các chủ đề thịnh hành suýt nữa khiến tôi bật cười. Không phải là hai người này có gì sai, nhưng mỗi khi có chút dấu hiệu rắc rối nhỏ nhất, những anh hùng bàn phím thích gây chuyện lại bắt đầu khuấy động mọi thứ. Tôi đang cầm điện thoại trên tay và tôi vẫn còn đang tức giận, nên tôi muốn bắt đầu tranh luận. Internet đang tràn ngập những cuộc thảo luận về Tiểu Trưởng và Dương Tử, liệu họ có thích nhau không? Liệu họ có đến với nhau không? Và những chủ đề kiểu này đang trở thành xu hướng. Thật không thể tin được, tôi chỉ tự hỏi,